Xin chào các quý vị, các thầy và các bạn. Thưa các quý vị, kế thừa truyền thống y học cổ truyền để lại, tôi là bác sĩ lương y Đỗ Nguyễn Thiều, truyền nhân đời thứ 19, dòng họ Nguyễn Bá, đã thành lập kênh YouTube Dr. Đỗ Nguyễn Thiều Official, với mong muốn đem những bài thuốc quý của dân tộc tới với nhiều người, mang hạnh phúc, niềm vui, sức khỏe tới cho mọi nhà. Y học cổ truyền chữa vô sinh nguyên phát. Theo quan niệm của y học hiện nay, những trường hợp hai vợ chồng chung sống liên tục bên nhau, mong muốn có con, không sử dụng biện pháp tránh thai nào trong 1 năm trở lên, người vợ không thụ thai, thì trường hợp đó gọi là vô sinh. Như vậy, vô sinh là những trường hợp không thể có thai, chứ không phải chỉ không có con. Nguyên nhân vô sinh phần lớn do nữ giới, khoảng 85%. Nguyên nhân nhất là do người chồng tinh trùng yếu, tinh trùng ít hoặc không có tinh trùng, gọi là vô sinh nam. Thứ hai là do người vợ dị tật, tiên thiên bất túc, rối loạn nội tiết, tắc ống dẫn chứng, kinh nguyệt không điều hòa, do các ảnh hưởng của môi trường sống và sinh hoạt làm cho âm dương mất cân bằng, xung nhâm hư tổn, gọi là vô sinh nữ. Cũng có khi trên một cặp vợ chồng vừa có cả nguyên nhân do chồng, vừa có cả nguyên nhân do vợ, nhưng cũng có cặp vợ chồng đã được khám và thăm dò đủ hết các xét nghiệm cần thiết, vẫn không tìm thấy nguyên nhân nào gây vô sinh ở vợ hay chồng. Người ta gọi là vô sinh không rõ nguyên nhân. Một cách phân biệt khác với các loại vô sinh là vô sinh nguyên phát và vô sinh thứ phát. Vô sinh nguyên phát để chỉ những cặp vợ chồng chưa hề có thai một lần nào, hoặc mặc dầu họ mong muốn có con và không dùng bất cứ một biện pháp tránh thai nào. Nguyên nhân gây vô sinh nguyên phát là tình trạng rối loạn nội tiết, các bệnh toàn thân ảnh hưởng đến thụ thai. Vô sinh thứ phát là những trường hợp đã từng có thai ít nhất một lần. Những lần có thai này có thể bị sảy, có thể đã đẻ con rồi, nay muốn sinh đẻ nữa nhưng không thể thụ thai được. Vô sinh thứ phát thường có nguyên nhân ở phần người vợ. Điều này dễ hiểu vì người chồng đã được chứng minh là có khả năng sinh đẻ khi người này đã thành công trong lần có thai trước đó của người vợ. Tất nhiên cũng phải loại trừ những trường hợp ngoại lệ. Nguyên nhân gây vô sinh thứ phát ở người vợ thường gặp nhất là tình trạng viêm nhiễm ở bộ phận sinh dục sau lần sảy hoặc đẻ trước đây. Cụ thể là viêm nhiễm đường sinh dục gây tắc 2 ống dẫn chứng. Muốn thụ thai, tinh trùng của người chồng phải đi qua tử cung lên ống dẫn chứng để gặp trứng của người vợ phóng ra và thụ tinh tại 1/3 ngoài của ống dẫn chứng. Từ nơi thụ tinh này, phôi sẽ di chuyển dần vào trong buồng tử cung để phát triển tại đó. Nếu bị viêm nhiễm, tổn thương do vi khuẩn gây ra ở ống dẫn chứng sẽ làm chít hẹp lòng ống, và ống này có thể bị tắc hoàn toàn. Khi ấy, đường di chuyển của tinh trùng bị cản lại, nên trứng có phóng ra cũng không thể có thụ tinh. Trứng và tinh trùng
như vợ chồng Ngâu, chỉ đứng nhìn nhau ở hai đầu cầu ô thước. Nếu ống dẫn chứng không bị tắc hẳn, tinh trùng do khối lượng nhỏ có thể đi qua đoạn bị chít hẹp đó và có thể thụ tinh với trứng, nhưng khi trứng thụ tinh thành phôi, di chuyển về tử cung sẽ bị ách tắc lại vì khối phôi to không thể đi qua nơi bị chít hẹp đó, gây nên tình trạng thai phát triển ngoài tử cung và ống dẫn chứng cứ giãn to dần ra đến một mức nào đó. Khối thai nằm trong ống này bị vỡ, gây ra tình trạng chửa ngoài tử cung, có thể làm thai phụ tử vong do mất máu nặng nếu không được cấp cứu kịp thời. Viêm nhiễm ở tử cung. Khi tử cung bị viêm nhiễm, lớp niêm mạc phủ bên trong buồng tử cung bị tổn thương, không thuận lợi cho việc phôi làm tổ tại đó sau khi được di chuyển vào. Điều này diễn ra trong trường hợp viêm niêm mạc tử cung không được điều trị tích cực từ ban đầu trở nên mãn tính. Nếu lớp niêm mạc này bị tổn hại nhiều hơn, làm cho lớp tử cung ít nhiều không còn được niêm mạc bao bọc, nên hai mặt tử cung dính vào nhau, và khi đó phôi cũng không thể làm tổ trong tử cung bị dính như vậy được nữa. Bài thuốc chữa vô sinh nam là trùng tử đan, tôi đã giới thiệu trước đây. Hôm nay xin giới thiệu bài thuốc chữa vô sinh nữ, tên là An Thai Ẩm, tác giả là Cung Đình Hiền. Các vị thuốc gồm thục địa, đương quy, bạch thược, bạch chuột, hoàng cầm, sa nhân, tô ngạnh, trần bì, cam thảo. Ghi chú: sắc uống 1 giờ trước bữa ăn. Và châm cứu nhóm huyệt khí hải, quan nguyên, trung cực và tử cung. Cảm ơn các quý vị, các thầy, các bạn đã theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.